tại sao mình đã sống hết lòng vì gia đình, hy sinh cả thanh xuân để vuông vén cho tổ ấm, nhưng thứ nhận lại chỉ là sự phản bội tàn nhẫn, những lời nói lạnh lùng và một cuộc hôn nhân bên bờ vực đổ vỡ. Tại sao người từng thề non hẹn biển với bạn giờ đây lại biến thành người dân ngược lối, thậm chí là kẻ thù gieo rắc đau khổ cho bạn mỗi ngày? Bạn oán trách người bạn đời bạc bẽo, oán hận người thứ ba trơ trẽn, hay tự dằn vặt số phận mình quá truân chuyên? Đức Phật đã dạy, vợ chồng đời này gặp nhau không phải để đòi nợ thì cũng là để trả ơn. Không có mối duyên nào tự nhiên cấu thành, và cũng không có sự rạn nứt nào tự nhiên ập đến. Những dông bão trong hôn nhân, sự xuất hiện của người thứ ba hay nỗi đau bị phản bội, suy cho cùng đều là sự vận hành nghiêm minh của nhân quả và oán kết từ tiền kiếp. Nếu bạn đang khóc thầm mỗi đêm trong căn nhà lạnh lẽo, bất lực nhìn gia đình ly tán, thì video này chính là chiếc chìa khóa tâm linh tối thượng giúp bạn tự cứu lấy cuộc đời mình. Hãy lắng nghe câu chuyện linh ứng đẫm nước mắt ngay sau đây để hiểu được bản chất của nghiệp duyên vợ chồng và cách thức nhiệm màu để chuyển hóa nghịch duyên thành phước báo. Đừng quên bấm đăng ký kênh và bật chuông thông báo để đồng hành cùng chúng tôi trên con đường tìm lại bình an. Câu chuyện kể về chị Hà, một người phụ nữ dịu dàng, đảm đang. Chị và anh Nam đã có với nhau 10 năm nghĩa tình và một cô con gái nhỏ ngoan ngoãn. Hà luôn nghĩ cuộc sống của mình như vậy là viên mãn. Thế nhưng, sóng gió ập đến khi anh Nam thăng chức. Anh bắt đầu sa vào những cuộc chơi thâu đêm, và rồi chuyện gì đến cũng đến. Nam có nhân tình bên ngoài. Từ một người chồng mẫu mực, anh biến thành một con người hoàn toàn khác. Cộc cằn, vũ phu, sẵn sàng chửi bới Hà bằng những lời cay nghiệt nhất để bảo vệ người tình. Hà rơi vào địa ngục trần gian. Lòng ghen tuông, oán hận và sự tủi nhục thiêu đốt tâm can chị mỗi ngày. Chị tìm mọi cách để trả thù, từ thuê người theo dõi, đánh ghen ầm ĩ tại cơ quan của chồng, đến việc lên mạng xã hội bóc phốt. Nhưng càng làm, anh Nam càng ghê tởm chị. Anh dọn hẳn sang sống với nhân tình và gửi đơn ly hôn ra tòa. Đứa con gái nhỏ của hai người vì chứng kiến cảnh bố mẹ cãi vã, đánh chửi nhau mà trở nên lầm lì, hoảng loạn tinh thần, đêm ngủ liên tục khóc thét. Đêm trước ngày ra tòa ly hôn, Hà ngồi thẫn thờ trong căn phòng trống, nhìn đứa con gái ngủ gục với hàng nước mắt còn đọng trên má. Chị đau đớn đến mức muốn ôm con nhảy xuống dòng sông sau nhà để kết thúc tất cả. Trong cơn bế tắc cùng cực, Hà vô tình lướt điện thoại và nghe được một bài giảng của một vị thiền sư về nghiệp duyên và sự tha thứ. Lời thầy giảng như dòng nước mát đổ vào ngọn lửa đang bùng cháy trong tim chị. Con oán hận người ta, chính là con đang lấy thuốc độc của người ta để tự uống và mong người ta chết. Người phản bội con là duyên ác của con, nhưng cách con phản ứng với nó sẽ quyết định kiếp sau con là người có phước hay tiếp tục làm kẻ đi đòi nợ trong đau khổ. Hà bừng tỉnh, chị bật khóc nức nở, nhưng lần này không phải là những giọt nước mắt uất hận, mà là những giọt nước mắt của sự buông bỏ và sám hối. Chị nhận ra bấy lâu nay mình đã biến thành một con quỷ dữ vì lòng sân hận, làm tổn thương chính mình và đứa con thơ. Sáng hôm sau tại tòa, thay vì lao vào sỉ vả chồng như mọi khi, Hà xuất hiện với gương mặt bình thản, ánh mắt hiền hòa.
Chị nhẹ nhàng ký vào đơn ly hôn, nhìn thẳng vào mắt anh Nam và nói một câu khiến anh sững sờ. Anh Nam, 10 năm qua em cảm ơn anh đã từng là một người chồng tốt. Chuyện đến nước này, em không trách anh, cũng không ghét cô nhà nữa. Chắc là do duyên nợ của chúng ta đến đây đã hết. Em chúc anh hạnh phúc. Sau khi ly hôn, Hà dắt con thuê một căn chung cư nhỏ. Chị lập một bàn thờ Phật trang nghiêm tại nhà. Mỗi tối, sau khi con ngủ, Hà quỳ trước tôn tượng Đức Quán Thế Âm Bồ Tát, trì tụng chú Đại Bi và kinh Chân Thật. Thay vì cầu xin cho chồng bị quả báo như trước, Hà lại Phật sám hối những lỗi lầm của mình trong quá khứ và thành tâm khấn nguyện: con xin hồi hướng công đức tụng kinh này cho anh Nam và người phụ nữ kia, nguyện cho họ tháo gỡ được oán kết, sống trong chánh pháp và không gieo thêm ác nghiệp. Chị cũng chăm chỉ đưa con đi làm từ thiện, phóng sinh và dạy con biết yêu thương vạn vật. Kỳ diệu thay, khi tâm Hà an, tướng mạo chị ngày càng trẻ trung, phúc hậu. Công việc kinh doanh online của chị bất ngờ phát triển vượt bậc, tài lộc dồi dào. Nhưng phép màu lớn nhất lại xảy đến sau đó một năm. Một buổi tối trời mưa tầm tã, tiếng gõ cửa vang lên. Hà ra mở cửa và kinh ngạc khi thấy anh Nam đang đứng đó, quần áo sũng nước, gương mặt hốc hác gầy guộc. Vừa thấy Hà, người đàn ông từng vũ phu, ngạo mạn ấy bỗng quỳ sụp xuống đất, khóc nấc lên. Hà ơi, anh sai rồi. Anh bị cô ta lừa gạt, ôm hết tiền bạc bỏ trốn theo nhân tình mới. Lúc anh trắng tay, nằm trên giường bệnh không một ai ngó ngàng, anh mới nhớ đến sự hy sinh của em. Anh nhớ lại lời em nói ở tòa và nhận ra em mới là bến đỗ duy nhất của đời anh. Anh không dám xin em tha thứ, anh chỉ xin được gặp con một chút thôi. Nhìn người chồng cũ tội nghiệp, lòng từ bi của người học Phật trong Hà trỗi dậy. Chị không chế giễu, không mỉa mai, nhẹ nhàng đỡ anh đứng dậy, lấy khăn lau khô và nấu cho anh một bát cháo ấm. Sự bao dung vĩ đại của Hà đã hoàn toàn cảm hóa Nam. Từ một kẻ chơi bời, anh ăn chay hàng ngày và cùng Hà tu tập, làm lại từ đầu. Sự linh ứng của lòng từ bi đã hàn gắn một gia đình tưởng chừng như đã vỡ nát. Các bạn thân mến, kinh trường A Hàm Đức Phật đã dạy: oán hận không thể dập tắt bằng oán hận, chỉ có từ bi mới diệt được oán thù. Đó là định luật nghìn thu. Trong mối quan hệ vợ chồng, nếu kiếp trước bạn thiếu nợ người ta, kiếp này người ta sẽ đến dưới danh nghĩa là người bạn đời để đòi nợ bằng cách ngoại tình, phá tán tài sản hoặc đối xử tệ bạc với bạn. Nếu bạn tiếp tục dùng sự hận thù, đánh ghen, chửi bới để đáp trả, bạn đang vô tình thắt chặt thêm sợi dây oán kết đó, khiến nghiệp lực kéo dài từ kiếp này sang kiếp khác. Chị Hà trong câu chuyện trên đã thay đổi được vận mệnh, xoay chuyển được tấm lòng của người chồng là nhờ chị đã thực hiện được bước ngoặt tối cao, buông bỏ cái tôi và thực hành tâm từ bi. Khi chị Hà chúc phúc cho chồng và nhân tình tại tòa, chị đã chính thức cắt đứt sợi dây nợ nần nghiệp lực của tiền kiếp. Năng lượng thanh tịnh từ lời kinh chú Đại Bi và lòng vị tha của chị đã tạo nên một trường năng lượng bảo vệ cực mạnh, không chỉ giúp chị khai thông tài lộc mà còn cảm hóa được ác tâm của anh Nam, đưa anh quay về với nẻo thiện. Nếu gia đình bạn đang gặp sóng gió, vợ chồng bất hòa
hoặc có sự xuất hiện của người thứ ba. Hãy thực hành ngay quy trình chuyển hóa nghịch duyên, gồm 3 bước chánh niệm sau. Bước 1. Ngừng oán trách và dừng ngay các hành vi trả thù, đánh ghen, xúc phạm hay tìm cách làm nhục đối phương, chỉ đẩy họ đi xa hơn và tích thêm khẩu nghiệp cho chính bạn. Hãy bình tâm lại, chấp nhận rằng đây là khoản nợ mình phải trả, đối diện với nó bằng sự điềm tĩnh và tôn nghiêm của một người hiểu biết nhân quả. Bước 2. Trì tụng chú Đại Bi và niệm danh hiệu Bồ Tát Quán Thế Âm. Mỗi ngày dành ra 30 phút quỳ trước ban thờ, hướng tâm về Đức Quán Thế Âm, biểu tượng của lòng đại từ đại bi. Hãy trì tụng chú Đại Bi và cầu nguyện. Nguyện cầu 10 phương chư Phật gia hộ cho gia đình con tai qua nạn khỏi, hóa giải mọi oán kết, dẫn dắt người bạn đời của con quay về với chánh đạo. Bước 3. Tập ban rải tình thương và hướng thượng. Hãy tập trung chăm sóc bản thân, nuôi dạy con cái thật tốt và tích cực làm việc thiện. Khi tần số năng lượng của bạn nâng lên mức cao của sự từ bi và vị tha, những duyên ác xung quanh sẽ tự động bị đẩy lùi hoặc sẽ bị cảm hóa để trở nên tốt đẹp hơn. Gia đình chị Hà và anh Nam giờ đây đã trở thành một hình mẫu gia đình Phật tử tinh tấn trong vùng. Họ cùng nhau đi chùa, cùng nhau nuôi dạy con cái trong ánh sáng của lòng từ bi. Anh Nam thường chia sẻ, nếu ngày đó Hà không buông bỏ oán hận để bao dung cho anh, có lẽ giờ này anh đã mục nát ở một góc đường nào đó. Chính sự tu tập của vợ đã cứu mạng cả cuộc đời anh. Các bạn thân mến, hôn nhân hạnh phúc không phải là không bao giờ gặp giông bão, mà là cách chúng ta cùng nhau chèo chống con thuyền qua giông bão bằng tình thương và sự thấu hiểu nhân quả. Hành trình tháo gỡ oán duyên, xây dựng lại hạnh phúc đòi hỏi một sự kiên trì và tinh tấn hàng ngày. Kênh Tâm An Phật Ngôn Nguyện làm người bạn đồng hành trung thành, luôn ở bên sẻ chia và tiếp thêm định lực chánh niệm cho bạn trong những giây phút chao đảo nhất của cuộc sống. Nếu bạn cảm thấy bài chia sẻ này là chiếc phao cứu sinh cho tâm hồn mình, xin hãy bấm nút đăng ký kênh ngay bên dưới và bật chuông thông báo. Hãy để lại một dòng bình luận về câu chuyện của bạn hoặc câu niệm Nam Mô Đại Từ Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát để cùng nhau lan tỏa năng lượng chữa lành. Chúc cho tất cả các gia đình đang xem video này luôn được chư Phật gia hộ, vạn sự hanh thông, hóa giải mọi nghịch duyên, hậu vận vinh hiển và hạnh phúc viên mãn đến muôn đời sau. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.